Đêm qua, khi thị trường tài chính toàn cầu còn đang yên ắng, một cơn địa chấn đã được kích hoạt. Chỉ bằng một tuyên bố ngắn gọn, Tổng thống Donald Trump đã chính thức châm ngòi cho hiệp 2 của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung, một phiên bản tàn khốc và khó lường hơn rất nhiều so với những gì chúng ta từng chứng kiến. Mức thuế bổ sung 100% lên toàn bộ hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 2025. Con số 100% đó không còn là một đòn cảnh cáo, đó là một tuyên bố hủy diệt về mặt thương mại. Ngay lập tức, thị trường phản ứng trong hoảng loạn. Chỉ số 500 tương lai rơi tự do, Bitcoin mất mốc quan trọng, nhưng giữa biển lửa đó, một tài sản duy nhất đã bừng sáng. Vàng, từ 3.950 đô la, đã xuyên thủng ngưỡng tâm lý 4.000 và đóng cửa ở 4.016 đô la một ounce chỉ trong vài giờ. Đây là cơ hội ngàn vàng để đổi đời, hay là cái bẫy chết người đang chờ đợi những nhà đầu tư thiếu kinh nghiệm? Và quan trọng hơn cả, khi hai gã khổng lồ đối đầu, một nhà đầu tư cá nhân tại Việt Nam như chúng ta cần phải làm gì để bảo vệ tài sản và tìm kiếm lợi nhuận? Trong 12 phút tới, chúng ta sẽ mổ xẻ ván cờ địa chính trị này một cách hệ thống. Và hãy nhớ, có một yếu tố cực kỳ quan trọng, một con át chủ bài mà cả hai bên đều đang che giấu. Tôi sẽ tiết lộ nó ở phần cuối của video này. 1. Giải mã đòn thuế 100%, một đòn tấn công đa mặt trận. Thay vì nhìn nhận đây là một câu chuyện cũ lặp lại, chúng ta cần phải hiểu rằng mức thuế 100% là một vũ khí kinh tế có sức công phá hoàn toàn khác biệt so với các mức 10% hay 25% của giai đoạn 2018 đến 2020. Tác động của nó không chỉ dừng lại ở biên giới mà lan tỏa ra toàn bộ cấu trúc kinh tế. Đầu tiên, hãy nói về người chịu chi phí thực sự. Về lý thuyết và thực tế, chính các nhà nhập khẩu Mỹ là người phải nộp thuế cho chính phủ của họ, và gần như 100% chi phí này sẽ được chuyển thẳng vào giá bán lẻ. Người tiêu dùng Mỹ sẽ là nạn nhân cuối cùng. Điều này tạo ra một cơn ác mộng lạm phát. Hãy tưởng tượng, chi phí cho mọi thứ, từ chiếc iPhone, đôi giày Nike, đồ nội thất cho đến phụ tùng ô tô, đều tăng vọt. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed sẽ bị đẩy vào một thế kẹt chính sách kinh điển. Họ buộc phải lựa chọn giữa việc siết chặt tiền tệ hơn nữa để kiềm chế lạm phát, chấp nhận nguy cơ đẩy kinh tế vào suy thoái sâu hơn, hoặc nới lỏng để cứu tăng trưởng, nhưng lại để lạm phát bào mòn sức mua và sự ổn định xã hội. Cả hai con đường đều dẫn đến những hậu quả đau đớn, và sự do dự của Fed sẽ càng làm thị trường thêm hỗn loạn. Thứ hai, đây là một đòn đánh trực diện vào các tập đoàn đa quốc gia của Mỹ. Những biểu tượng như Apple, Walmart, Target đã dành hàng thập kỷ để xây dựng nên một chuỗi cung ứng hiệu quả đến từng sen tại Trung Quốc. Một chính sách thay đổi chỉ sau một đêm sẽ phá hủy toàn bộ cấu trúc lợi nhuận của họ. Việc dịch chuyển sản xuất không phải là chuyện đơn giản. Nó đòi hỏi hàng tỷ đô la vốn đầu tư, mất từ 3 đến 5 năm để xây dựng nhà máy mới, đào tạo nhân công và thiết lập hệ thống logistics. Trong ngắn hạn, biên lợi nhuận của các tập đoàn này sẽ bị nghiền nát, dẫn đến việc sụt giảm giá cổ phiếu, cắt giảm chi tiêu, và làn sóng sa thải nhân công quy mô lớn là điều gần như chắc chắn. Sự hoảng loạn trên thị trường chứng khoán không chỉ là phản ứng tâm lý, nó đang phản ánh một thực tế kinh doanh tàn khốc sắp diễn ra. 2. Nước cờ đáp trả của Trung Quốc, những vũ khí phi đối xứng. Trung Quốc hiểu rõ họ không thể thắng trong một cuộc chiến thuế quan đối đầu trực diện, vì kim ngạch nhập khẩu của họ từ Mỹ thấp hơn nhiều. Do đó, Bắc Kinh sẽ sử dụng những vũ khí phi đối xứng, những đòn đánh vào nơi Washington ít ngờ tới và dễ tổn thương nhất. Vũ khí đầu tiên và nguy hiểm nhất là vũ khí hóa chuỗi cung ứng và các nguồn lực chiến lược. Trung Quốc kiểm soát hơn 80% nguồn cung đất hiếm toàn cầu, thành phần không thể thiếu trong sản xuất nam châm vĩnh cửu cho xe điện, tua bin gió, và các hệ thống vũ khí tinh vi của Mỹ như máy bay F-35 hay tên lửa Tomahawk. Một lệnh cấm xuất khẩu, hoặc thậm chí chỉ là sự siết chặt hạn ngạch, cũng đủ để làm tê liệt các ngành công nghiệp chiến lược của Mỹ. Tương tự, Trung Quốc là nhà cung cấp hàng đầu về hoạt chất dược phẩm, API. Sự phụ thuộc này đặt hệ thống y tế Mỹ vào tình thế mong manh. Vũ khí thứ hai là các rào cản phi thuế quan và danh sách thực thể không đáng tin cậy. Thay vì áp thuế, Trung Quốc có thể sử dụng bộ máy hành chính khổng lồ của mình để gây khó dễ cho các công ty Mỹ đang hoạt động tại đây. Các cuộc điều tra chống độc quyền, thanh tra an toàn lao động, trì hoãn cấp phép là những công cụ hữu hiệu để gây áp lực. Việc đưa các tập đoàn lớn của Mỹ như Boeing, Qualcomm,
hay các nhà xuất khẩu nông sản vào danh sách đen sẽ chính thức đóng sập cánh cửa vào thị trường 1,4 tỷ dân của họ. Vũ khí thứ ba, dù rủi ro, vẫn luôn được đặt trên bàn: tài chính và tiền tệ. Việc bán tháo một phần trong kho dự trữ trái phiếu chính phủ Mỹ khổng lồ có thể gây ra một cú sốc trên thị trường nợ, đẩy lợi suất trái phiếu và lãi suất cho vay tại Mỹ lên cao. Đồng thời, việc cho phép đồng nhân dân tệ mất giá một cách có kiểm soát sẽ giúp bù đắp một phần tác động từ thuế quan của Mỹ, dù hành động này có nguy cơ gây ra dòng vốn tháo chạy khỏi chính Trung Quốc. 3. Dòng tiền thông minh đang đi về đâu? Vì sao vàng lại là vua? Trong một môi trường đầy rẫy rủi ro và bất định như vậy, nguyên tắc số 1 của dòng tiền thông minh là bảo toàn vốn. Khi niềm tin vào hệ thống tiền tệ fiat, vào lợi nhuận doanh nghiệp và sự ổn định chính trị suy giảm, các nhà đầu tư sẽ đổ xô đến những tài sản đã được chứng minh giá trị qua hàng ngàn năm. Vàng chính là lựa chọn tối thượng vì 3 lý do cốt lõi. Thứ nhất, vàng là tài sản vật chất không có rủi ro đối tác. Giá trị của nó không phụ thuộc vào lời hứa trả nợ của bất kỳ chính phủ hay công ty nào. Nó không thể bị phá sản, không thể bị in thêm một cách vô tội vạ. Thứ hai, vàng là một công cụ phòng hộ lạm phát và mất giá tiền tệ đã được lịch sử kiểm chứng. Khi các chính phủ buộc phải đối mặt với lựa chọn giữa suy thoái và in tiền để kích thích kinh tế, giá trị của tiền giấy sẽ bị xói mòn và giá trị của vàng sẽ tăng lên. Thứ ba, vàng là nhiệt kế đo lường nỗi sợ hãi địa chính trị. Mức độ căng thẳng Mỹ-Trung càng leo thang, sự hỗn loạn toàn cầu càng gia tăng, thì nhu cầu trú ẩn vào vàng càng lớn. Việc vàng chinh phục mốc 4.000 USD ounce chỉ là bước khởi đầu. Nếu cuộc chiến này tiếp tục diễn biến xấu, mục tiêu 4.200 đô la Mỹ và xa hơn nữa là hoàn toàn khả thi. Điều này sẽ tạo ra một mặt bằng giá mới cho vàng trong nước. Với tỷ giá và các yếu tố chênh lệch cung cầu, việc giá vàng SJC hay vàng nhẫn vượt mốc 150 triệu đồng một lượng không còn là kịch bản xa vời. Bên cạnh vàng, các tài sản trú ẩn khác như franc Thụy Sĩ, CHF hay Yên Nhật, JPY cũng có thể thu hút dòng tiền, nhưng chúng vẫn chịu ảnh hưởng từ chính sách của ngân hàng trung ương mỗi nước, do đó không có được sự độc lập tuyệt đối như vàng. Và bây giờ, chúng ta sẽ đến với yếu tố then chốt, biến số ngầm mà tôi đã nhắc đến. Nó không phải thuế quan, không phải đất hiếm, mà là một cuộc chiến vô hình đang định hình lại toàn bộ trật tự thế giới. 4. Biến số ngầm, cuộc chiến công nghệ 2.0 và đòn chí mạng về phần mềm. Hãy chú ý đến chi tiết nhỏ trong tuyên bố của ông Trump: Mỹ sẽ siết chặt kiểm soát xuất khẩu phần mềm chiến lược. Đây không phải là một câu nói thêm vào, đây mới chính là đòn đánh mang tính hủy diệt trong dài hạn, là trái tim của cuộc chiến thương mại phiên bản 2.0. Cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung trong thế kỷ 21 về bản chất là cuộc chiến tranh giành quyền bá chủ công nghệ. Trí tuệ nhân tạo, AI chất bán dẫn, điện toán lượng tử, công nghệ sinh học, ai làm chủ những lĩnh vực này, người đó sẽ định hình tương lai. Mỹ biết rằng lợi thế cạnh tranh cốt lõi của họ không còn nằm ở các nhà máy sản xuất hàng loạt, mà nằm ở hệ sinh thái đổi mới sáng tạo, ở quyền sở hữu trí tuệ và đặc biệt là các phần mềm lõi. Trung Quốc có thể chế tạo phần cứng, nhưng để thiết kế ra những con chip tiên tiến nhất, họ hoàn toàn phụ thuộc vào phần mềm thiết kế vi mạch của các công ty Mỹ như Cadence hay Synopsys. Bằng cách cắt đứt nguồn cung phần mềm này, Washington đang nhắm thẳng vào gót chân Achilles của ngành công nghệ bán dẫn Trung Quốc, bóp nghẹt tham vọng tự chủ của họ ngay từ gốc. Đòn đánh này còn mở rộng ra các phần mềm mô phỏng công nghiệp, phần mềm quản lý hàng không và các thuật toán AI lõi. Đây là một cuộc chiến ở một đẳng cấp khác, một cuộc chiến tranh giành bộ não của nền kinh tế số. 5. Chiến lược cho nhà đầu tư Việt Nam, giăng buồm hay tìm bến đỗ. Giữa tâm bão này, một nhà đầu tư cá nhân tại Việt Nam cần hành động một cách có chiến lược, không phải bằng cảm tính. Thứ nhất, tái cơ cấu danh mục theo hướng phòng thủ. Đây là thời điểm để ưu tiên bảo toàn vốn. Hãy xem xét lại tỷ trọng các tài sản an toàn. Vàng vật chất và các chứng chỉ quỹ vàng nên chiếm một tỷ trọng quan trọng, có thể từ 15 đến 20% danh mục. Bên cạnh đó, có thể xem xét các cổ phiếu của những công ty thuộc ngành hàng thiết yếu, ít bị ảnh hưởng bởi chu kỳ kinh tế như điện, nước, dược phẩm, bán lẻ thực phẩm. Đây là những pháo đài vững chắc trong danh mục của bạn. Thứ hai, tìm kiếm cơ hội từ sự dịch chuyển chuỗi cung ứng. Chiến lược Trung Quốc cộng 1 sẽ được đẩy mạnh hơn bao giờ hết. Việt Nam là một trong những ứng cử viên sáng giá nhất để đón nhận dòng vốn FDI này.
Các nhà đầu tư có thể nghiên cứu sâu về cổ phiếu của các công ty phát triển khu công nghiệp có quỹ đất sạch, vị trí thuận lợi. Các công ty logistics và cảng biển sẽ được hưởng lợi từ sự gia tăng lưu thông hàng hóa, và các doanh nghiệp sản xuất có khả năng tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu. Thứ ba, tránh xa các lĩnh vực rủi ro cao. Những công ty có hoạt động kinh doanh phụ thuộc lớn vào một trong hai thị trường Mỹ hoặc Trung Quốc, đặc biệt là các công ty trong lĩnh vực công nghệ có chuỗi cung ứng phức tạp, sẽ đối mặt với sự bất ổn rất lớn. Đây không phải là lúc để bắt đáy một cách mù quáng những cổ phiếu này. Cuối cùng, trang bị tri thức là vũ khí tối thượng. Trong một thế giới biến động, thông tin nhiễu loạn, việc có một nền tảng kiến thức vững chắc để tự mình phân tích và ra quyết định là điều quan trọng nhất. Chúng ta đã cùng nhau mổ xẻ một sự kiện địa chính trị, kinh tế phức tạp. Hãy cùng hệ thống lại. 1. Đòn thuế 100% là một vũ khí kinh tế hạng nặng, có khả năng kích hoạt lạm phát và suy thoái tại Mỹ, đồng thời làm tê liệt các tập đoàn đa quốc gia. 2. Trung Quốc sẽ không đối đầu trực diện mà sử dụng các đòn đáp trả phi đối xứng, nhắm vào chuỗi cung ứng và các điểm yếu chiến lược của Mỹ. 3. Trong bối cảnh hỗn loạn, dòng tiền đang tìm về các kênh trú ẩn an toàn, với vàng là lựa chọn số 1, mở ra tiềm năng tăng giá lên các cột mốc mới. Và 4. Cuộc chiến thực sự, cuộc chiến định hình trật tự thế giới mới, là cuộc chiến tranh giành quyền bá chủ công nghệ. Thế giới đang bước vào một kỷ nguyên đầy biến động. Những quy tắc cũ đang bị phá vỡ. Đây là giai đoạn của rủi ro cực lớn, nhưng cũng là giai đoạn tái phân bổ lại tài sản một cách mạnh mẽ nhất. Cơ hội lịch sử sẽ xuất hiện, nhưng nó chỉ dành cho những cái đầu lạnh và có sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Đầu tư không phải là một cuộc chơi may rủi, nó là một cuộc chơi của tri thức. Để đưa ra những quyết định tài chính đúng đắn, bạn cần những thông tin và phân tích sắc bén, đa chiều. Nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình giải mã những biến động của kinh tế toàn cầu, hãy dành ra một giây để nhấn nút đăng ký kênh Trí Tuệ Tài Chính và bật chuông thông báo. Bởi vì mỗi kiến thức chúng ta chia sẻ hôm nay chính là nền tảng cho sự thịnh vượng của bạn trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.